hãy tự tin thể hiện bản chất thật của bạn. Không cần phải giấu giếm, bắt chước các khuôn mẫu hay đi theo một xu hướng thương mại nhất thời nào đó. Đây chính là một trong những tuyên ngôn của nhà rượu Bethany với hơn 160 năm tuổi. Nhà rượu này có triết lý được gói gọn trong một chữ tôn trọng khả năng phù hợp với nơi sản xuất, của thổ nhưỡng, tôn trọng bản chất nguyên thủy của mỗi giống nho, tôn trọng vai trò của tự nhiên. Nhà rượu Bethany mang đầy tính truyền thống và được biết đến là người khai sinh cho dòng rượu Amarone hiện đại. Ngày hôm nay, Lincoln sẽ cùng mọi người trải nghiệm một chai rượu vang vô cùng đặc biệt, đại diện cho chất lượng và tên tuổi của nhà rượu này. Đó chính là chai Bethany Amarone della Valpolicella Classico. Theo dòng phát triển của lịch sử và văn hóa, chúng ta có sự tương đồng, khăng khít giữa món ăn và rượu vang của nhiều khu vực. Để thưởng thức trọn vẹn một chai rượu vang Ý đặc sắc như thế này, chúng ta cũng nên đến một nhà hàng với những món ăn chuẩn Ý. Giờ thì chúng ta cùng đi nào. Nói đến ẩm thực Ý, chúng ta không thể không nhắc đến nhà hàng Roncello, một nhà hàng top chuẩn chất Ý nằm ở ven Hồ Tây số 201 Vệ Hồ. Với vị trí đắc địa cũng như chất lượng đồ ăn tuyệt vời và tình yêu của người đầu bếp bác Pablo, chắc chắn bạn sẽ có những trải nghiệm chuẩn Ý ngay giữa lòng Hà Nội. Và ngày hôm nay, để trải nghiệm chúng ta có tính khách quan, Lincoln đã có mời đến đây một khách mời, đó là một người bạn của WeWine. Mình đây, khỏe, lên đấy. Ok, đi. Rất cảm ơn Hưng ngày hôm nay đã đến để chia sẻ những trải nghiệm của mình với cả WeWine và Đa Lộc. Thì lời đầu tiên không biết Hưng có muốn giới thiệu về bản thân trước, về background và công việc hiện giờ của Hưng nhỉ? Trước đây thì mình có làm việc tại thương hiệu Lalique, mà một trong 3 thương hiệu pha lê lớn nhất tại Pháp, bên cạnh Saint-Louis và Baccarat. Mà chúng ta có lý background luôn đấy. Wow, tuyệt. Hiện tại thì mình đang làm việc tại một công ty của mình tại nhà, thì nhập khẩu phân phối đồ homemade, handmade, nhập khẩu tại Mỹ. Thực Linh biết Hưng là một người rất là yêu rượu vang rồi, nhưng mà bây giờ ngày hôm nay Linh muốn biết vì sao, cơ duyên nào mà Hưng lại đến với cả rượu vang, tại sao lại yêu rượu vang đến như thế? Thực ra thì mình là một người rất thích những cái đẹp và tôn vinh cái tính nghệ thuật thủ công, thì rượu vang cũng là một trong số đấy. Thì người uống rượu cũng là một người nghệ sĩ, và khi mà mình thưởng thức một ly rượu thì cũng có mùi hương và biết một chút về lịch sử của cái hình thành của chai rượu đấy. Rất là hay, rất là hay. Về cái label, về thiết kế này thì Hưng nghĩ nào nhỉ? Như mình nhìn thấy ở đây thì có chất liệu mà tem mác thì nó rất là mang tính cổ điển. Cái hình ảnh ở đây thì theo mình biết thì có thể là nhà làm rượu. Đúng rồi, đây chính hình ảnh cái tòa biệt thự của gia đình Bethany từ năm 1959 đến giờ. Một nhận xét rất là tốt từ một cái người rất là am hiểu về thời trang và văn hóa như là Hưng. Thì có một chi tiết nhỏ, đó là nhãn hiệu của Bethany này đã có từ năm 1959, năm đầu tiên mà chai rượu này được sản xuất. Và cái việc duy trì cái thiết kế từ chai cho đến cái label nhấn mạnh cho tất cả những cái nhãn hiệu khác của họ nữa, các dòng rượu khác của họ nữa. Và đây là một cái tính truyền thống mà không phải nhà rượu nào của vùng này cũng có thể làm được. Và nói về nhà Bethany, chúng ta cũng phải nhắc đến văn hóa Ý nữa. Ngày hôm nay chúng ta đến một nhà hàng Ý này, thưởng thức một chai rượu vang Ý. Thì Linh cũng băn khoăn không hiểu là Hưng trước giờ đã có trải nghiệm như nào về văn hóa Ý, đã từng tham quan nước Ý chưa? Thực ra thì mình chưa bao giờ mình tới Ý cả, nhưng mà về nước Ý thì mình có một chút những cái khái niệm nhỏ về nước Ý, giống như là nó là một cái nôi để người ta sản xuất ra dao thuộc, và có những ngân hàng vải rất là lớn tại Ý để người ta cung cấp ra các thị trường khác như là châu Âu, là Mỹ, là Nhật, thậm chí là Việt Nam. Mà bản thân Hưng là một người rất đam mê về cái thời trang cũng như là những sản phẩm mang tính thủ công, thì chắc là sẽ trong tủ quần áo là sẽ có rất nhiều đồ Ý đúng không? Thế mà đồ ăn đồ uống thì sao? Đồ ăn đồ uống thì thực ra thì mình mới chỉ có thử là pizza hoặc là pasta thôi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có thử một món ăn khá đặc biệt, điển hình đến từ phía Bắc nước Ý. Và Linh tin rằng món đấy sẽ là cái sự kết hợp rất là hoàn hảo với cái chai rượu ngày hôm nay mà mình đang thử nếm. Với món ăn này, Linh đã cũng có dành thời gian nói chuyện với cả chef Paolo của nhà hàng Roncello này, đã đưa cùng kết luận đó chính là sử dụng món ossobuco. Thì cái món này có sử dụng thịt bò là nguyên liệu chính. Cái thành phần đạm trong thịt bò của cái món này sẽ giúp cân bằng được với cái độ chát khá là rõ rệt từ chai rượu. Trong món ăn này có cái thành phần acidity, nghĩa là có cả thành phần nguyên liệu là rượu ở trong. Và cần cái độ chua như thế thì cần một chai rượu phải có độ chua, độ thanh mảnh, độ tinh tế tương ứng phù hợp. Và đó là một cái giá trị mà cái chai Bethany Amarone này có thể mang đến được, bên cạnh rất nhiều những chai Amarone khác.
Về cách kết hợp đồ ăn, trong món ăn này ta sử dụng cả risotto đi cùng với cả nghệ tây, hay là cơm Ý nấu với cả nghệ tây. Khi mà dùng rất nhiều loại hương thảo này, đặc biệt cái mùi nghệ tây này nó sẽ rất là hợp với cả những cái mùi thảo quả, mùi lá trà hay là mùi thảo mộc khô mà có trong chai rượu Bertani Amarone Classico này. Một chai rượu đã dành đâu đó là từ khoảng 8 năm thời gian ủ trữ. Sự phát triển trong chai rượu này đó là một cái gì mà khó có món ăn nào có thể kết hợp hài hòa bên cạnh món ossobuco. Wow, nghe thông tin rất hấp dẫn đấy. Mình xem là món ăn này đúng như là Linh giới thiệu nhé. Wow, thank you chef. That's very beautiful. Đấy, mời Hưng thử đi. Đấy thì như chef có nói, đây là chính là món ossobuco alla milanese, rất đặc trưng từ từ thành phố Milan, phía bắc nước Ý. Thì cái risotto nấu với nghệ tây này cùng với cả xương đùi bò hầm nhừ trong thời gian rất là lâu cùng các loại thảo mộc khác nhau. Thì Hưng thử đi. Đấy, tự nhiên nhé, tự nhiên như ở nhà hàng thôi, không sao cả. Đấy, mình có thể dùng cái rượu vang để wash down hay là để xử lý vào miệng, bởi vì lúc đấy sẽ có cái sự kết hợp tốt giữa món ăn với cả rượu vang. Cảm ơn Hưng nhé. Ra ngày hôm nay Hưng cảm thấy thế nào với chai rượu này? Không, từ màu sắc Hưng thấy làm sao? Hương vị như thế nào? Màu sắc rất là tươi. Với mình thì chai này khá là nhiều vị quả đỏ. Rất là thanh, rất là fresh. Mình rất thích chai này. Hay. Không, đánh giá của Hưng rất là tốt. Thứ ra đây là một cái chai Amarone. Tuy là dùng hoàn toàn là nho khô, tuy nhiên giống nho Corvina này cũng như là cái cách làm của nhà Bertani giữ được cái hương vị quả đỏ rất là rõ. Bên cạnh rất nhiều cái mùi quả khô, mùi mứt, mùi quả anh đào chua khác, cũng như các loại mùi thảo quả đến từ quá trình phát triển rất là nhiều. Thì cái mùi quả đỏ rất là tươi, rất là mới, cùng cái độ chua, độ fresh, độ tươi mát nó vẫn còn đấy. Phải không? Thử kết hợp đây, thưa không? Sốt có thể nó khá là ngậy, khá là béo, đi cùng với cái risotto và cả cái món bò này, nhưng mà nó sẽ giúp chính cái độ chua trong ly rượu nó sẽ có sự cân bằng. Nên là Linh vừa nói là cái phần đạm trong thịt bò này nó sẽ làm dịu đi cái vị chát trong chai rượu này. Mà cái chai Amarone thường có vị chát nó tương đối là tốt, bởi vì chính là từ cái việc dùng nho khô, cái sự kết tụ từ nhiều hương vị cũng như là cái vị chát giữ lại trong chai rượu này. Đúng như là Linh đã giới thiệu, món ăn này rất là ngon, thịt rất là mềm, không hề dai chút nào cả, và cơm rất là thơm mùi nghệ tây. Bên cạnh đó thì uống kèm với cả rượu thì rất là hợp, rất là vừa miệng và cảm thấy nó cân bằng nhau. Đây Linh thấy là cái mùi quả đỏ nó kết hợp rất là tốt với cả cái hương nghệ tây, như là cái hương liệu được cho vào trong cái món ăn này. Ngoài ra như Linh nói, cả về cấu trúc tổng thể, độ mềm, độ ngậy nó có sự rất hài hòa, kết hợp rất là hài hòa với cả cái độ chát, độ chua vốn có trong chai rượu này. Đúng rồi, mình cảm thấy là vị chát của rượu gần như là không có khi sau khi mình ăn. Mềm rất là nhiều đúng không? Mềm rất là nhiều, rất là ngon. Cảm ơn Hưng đã tham gia cùng Linh và chia sẻ những trải nghiệm ngày hôm nay về chai vang Bertani Amarone Classico cũng như về nhà Bertani. Cảm ơn Linh rất nhiều đã tạo cơ hội cho ngày trai Hưng đến với WeWine trải nghiệm chai rượu này. Nào mình cùng chia nhé. Cảm ơn Hưng. Và đó là những gì WeWine muốn giới thiệu về Bertani Amarone Classico, một chai rượu vang tiêu biểu đến từ nhà Bertani. Nếu bạn là một người yêu thích văn hóa Ý, yêu thích sự truyền thống này, cũng như là nét tinh tế trong đồ ăn và đồ uống đến từ nước Ý, thì đây chính là một sự lựa chọn tuyệt vời. Hẹn gặp lại các bạn trong những trải nghiệm tiếp theo cùng với WeWine.